Rồi, chúng ta sang cái phần các tình huống cuối tuần đi đâu. Chúng ta lại nhắc lại cái câu thần chú này. Câu thần chú này, cha mẹ là nhân, con là quả. Quản lý trẻ là quản lý môi trường sống. Nhắc lại câu thần chú, cha mẹ là nhân, con là quả. Quản lý trẻ là quản lý môi trường sống. Cuối tuần chúng ta đi đám cưới, chúng ta đi thôi nôi, chúng ta đi ăn tiệc, chúng ta đi ăn BBQ, hay cuối tuần dắt con đi nhà sách, dắt con đi công viên rèn luyện, dắt con đi bơi, dắt con đi chơi thể thao, sau đó từ thể thao xong mới chuyển sang nhà sách, từ nhà sách xong mới về dắt nó đi ăn sau. Đi ăn xong rồi về nhà mấy bố con tắm rửa sạch sẽ rồi, cùng nhau đọc sách, có không? Xem lại. Rồi khi các anh chị làm được đồng lương cao một tí, dắt cả nhà đi mua dàn karaoke hay lại tiếp tục đi mua một cái kệ sách để biến cái phòng khách của mình thành một cái thư viện thu nhỏ. Tủ sách và tủ lạnh, tủ nào to hơn? Tủ sách, tủ lạnh. Tủ sách và cái tivi cái nào to hơn? Hay là tivi thì 65 inch, 75 inch mà tủ sách thì có 10 inch thôi, gang tay thôi. Có mấy lần tôi ghé nhà phụ huynh của Tuệ Đức thì có hai gia đình mà tôi rất ấn tượng. Một gia đình là anh chị đó cũng tương đối lớn tuổi, thua tôi chắc khoảng 5-6 tuổi, 7-8 tuổi gì đó. Có con gửi ở Tuệ Đức. Thì gia đình này thì chị ấy là giáo viên một cái trường đại học. Còn anh là phó giám đốc của một cái ngân hàng, một cái chi nhánh ngân hàng. Thì rất hay là trên tầng nhà chị, trên tầng 1 á, trên tầng 2 tức là lầu 1 á, thì có một cái gian nho nhỏ khoảng 16 mét vuông dài dài. Toàn bộ xung quanh tường là kệ sách. Và bên dưới khoảng tầm 80 phân là đóng một cái bàn dính vào trong tường luôn, bàn dài. Bàn dài khoảng 4 mét. Để cho hai vợ chồng và hai đứa con ngồi đọc sách cùng một lúc được. Và gia đình này là có giờ đọc sách, mỗi một ngày là có một giờ đọc sách. Điện thoại, máy tính gấp lại, chuyển sang chế độ Zoom. Toàn bộ bố, mẹ, hai con vào đọc sách đúng 1 tiếng mỗi ngày. Đều như bắt chành. Ví dụ thống nhất 7 giờ đến 8 giờ tối đọc sách, là cứ như thế đọc sách. Sau rồi khi mà đọc khoảng 45 phút xong thì có 15 phút để trao đổi. Ngày hôm nay con đọc được cái gì, có ý gì hay, phân tích cho bố nghe. Bố đọc được cái gì hay, nói cho mọi người nghe, kiểu vậy. Tập trao đổi bình đẳng với nhau. Và cái văn hóa đó họ duy trì được cả chục năm rồi. Rất hay. Thì cái gia đình đó, về sau con cái là tôi thấy là con cái thành đạt, tự lập, tự tin, trưởng thành rất là dễ. Còn có một cái gia đình thì tôi cũng lên, hai vợ chồng thì trẻ hơn. Hai vợ chồng hình như là con một, trẻ hơn. Thì cũng sinh ra được một đứa con gái, cũng gửi ở Tuệ Đức. Thì tôi đẩy căn nhà vào thăm á, thì rõ ràng cái gian khách cũng khá rộng, nhưng không có quyển sách nào, chả có kệ sách nào, có cái tivi to đùng thôi. Tivi mới dàn âm thanh. Thì sau khi nói chuyện với cả cái cô bé học sinh đó, cũng cùng với cả phụ huynh, thì tôi bảo là thế tủ sách đâu? Thì gia đình đó chưa có tủ sách. Thì tôi mới dặn, tôi mới ngoéo tay với đứa con là bây giờ con với cả bố nhớ này, tối nay đi mua sách. Bộ đầu tiên mà tụi con cần mua về đọc, nó học tiểu học mà, là bộ sách Các gương danh nhân hay Các gương vĩ nhân, 20 mấy quyển đó. 20 mấy quyển, hình như nhà xuất bản Giáo dục hay nhà xuất bản Kim Đồng có, tôi không nhớ. Các gương danh nhân vĩ nhân. Con mua hết về để con đọc. Mua dư ra nhá. Không biết nhân vật nào con thích nhưng con cứ mua dư ra con đọc. Thích nhân vật nào con đọc nhân vật đó trước, rồi từ từ những nhân vật khác con sẽ đọc hết. Thỏa thuận xong xuôi hết thì bố đồng ý hết rồi, mẹ đồng ý hết rồi. Khoảng tuần sau tôi gặp cô bé đó ở trong trường, tôi bảo bố con mua hết chồng sách chưa, đọc được bao nhiêu cuốn rồi? Các bạn biết nó trả lời sao? Bố con mua cho con 1 quyển. Bố con dặn là khi nào đọc xong thì lại đi nhà sách mua tiếp quyển thứ 2. Tức là họ tiết kiệm tiền mua sách nhưng họ không tiết kiệm tiền mua tivi.
Họ tiết kiệm tiền mua sách nhưng họ không tiết kiệm tiền mua bia. Họ tiết kiệm tiền mua sách nhưng không tiết kiệm cái tiền mà ăn nhậu với bạn bè. Thế mới kỳ lạ. Mà mua có một quyển nha, yêu cầu con phải đọc xong, đọc quyển thứ hai, lỡ trúng cái quyển nó đọc mà nó không thích thì sao? Thế là cắt cụt cái quyền đọc sách của con này, cái quyền mà nó lấy được tinh hoa của những người đi trước ấy. Các anh chị thấy không? Nên rõ ràng là cái cha mẹ là nhân, con cái là quả, mà tâm thức cha mẹ ở đâu thì môi trường nó ở đấy. Cha mẹ là người tạo dựng môi trường cho con. Kỳ lạ. Đó. Rất nhiều gia đình như vậy nha các bạn nhé. Nên các bạn suy xét lại trong gia đình của mình có tủ sách chưa? Bây giờ các bạn cứ mua sách về đi, mua dư ra, mua 10, 20 quyển đi. Những quyển nào thích cứ mua. Rồi trong 10, 20 quyển đọc được 2 quyển, 3 quyển cũng tốt rồi. Từ từ mới sẽ đọc lan sang. Và khi đọc mà ngán thì bật YouTube lên nghe sách nói. Vừa đọc vừa nghe sách nói. Hoặc lim dim nghe sách nói. Không sao cả. Phải tập thói quen này thôi nha. Nên cha mẹ là nhân, con cái là quả nhé. Quản lý trẻ là quản lý môi trường sống. Rồi chúng ta nhìn tiếp này. Sự học của cha mẹ. Nếu cha mẹ không học tập cách dạy con cho đúng thì để lại tiền có nên không? Đặt câu hỏi cho các anh chị đấy, nên hay không nên? Nếu cha mẹ không học cách dạy con cho nó đúng thì các anh chị đi cày cả đời kiếm một đống tiền để lại cho mấy đứa con, có nên không? Các bố mẹ người Việt rất ham học hay là rất ham nhậu? Các bạn phải tự điền vào nhé. Các bố mẹ người Việt rất ham học hay rất ham nhậu? Họ dành hết rất nhiều thời gian để đọc sách và các loại tài liệu về nuôi dạy con. Ngày cuối tuần các bậc cha mẹ cũng thường đến tham dự các buổi trao đổi, chia sẻ về phương pháp và kinh nghiệm nuôi dạy con. Cái đoạn này là tôi trích đoạn nha. Và đây là cái hình ảnh của câu lạc bộ dạy con nên người ngày xưa chúng tôi làm. Cuối tuần là các phụ huynh gặp nhau để chia sẻ về cách dạy con, phương pháp kinh nghiệm nuôi dạy con. Đây là sách hay, đây là tài liệu hay. Chứ cuối tuần không có đi nhậu. Hiện giờ câu lạc bộ dạy con nên người thì có một cái tên mới mà anh Minh anh đang làm đó nha. Anh Dương Quang Minh, thầy Dương Quang Minh đang làm là câu lạc bộ dạy con trong hạnh phúc. Các bạn vào Facebook search chữ dạy con trong hạnh phúc, enter là nó ra. Các bạn gia nhập nhóm nó cũng được. Đó. Thì bình quân một tháng gặp nhau một lần ở Sài Gòn hay ở Hà Nội, 2 lần cũng được thì tùy. Đó thì chúng ta nhìn cái này xem mình ở đâu cuối tuần.